Xin chào mọi người, mình là Bưng. Một lời muốn gửi tới người đi rừng kế nhiệm cho mình là anh muốn gửi tới em là hãy cố gắng lên, bởi vì cái vị trí của anh thì nếu mà ai thay vô thì cũng sẽ bị áp lực thôi. Thì kiểu trước sau gì mình cũng sẽ bị chửi, nên kệ ai chửi chửi thì mình vẫn hết mình. Còn một lời muốn gửi tới team thì mình chúc team đánh tới đâu hay tới đó, không bị áp lực gì nhiều từ ở ngoài, hay là gọi là anh em cùng nhau cố gắng thôi. Một ngày nào đó mình sẽ hữu duyên quay lại.